Elon Musk từ đứa trẻ bị bắt nạt cho đến tỷ phú công nghệ, người giàu nhất hành tinh, một người có thể tự lập trình game từ năm 12 tuổi, bỏ học tiến sĩ sau 2 ngày và thành lập công ty. Bên cạnh sự nghiệp thăng hoa thì đời tư của ông cũng ồn ào không kém. Ông có tới 14 người con với nhiều phụ nữ khác nhau. Người ta bảo lắm tài thì nhiều tật, điều này có đúng hay ông có quan điểm gì trong chuyện này? Vậy chúng ta hãy cùng khám phá ngay những điều đã tạo ra con người đáng ngưỡng mộ này nhé. Elon Musk sinh ra trong một gia đình không hề bình thường ngay từ đầu. Elon Musk sinh năm 1971 tại Pretoria, Nam Phi. Ngay từ xuất thân, cuộc đời ông đã mang rất nhiều mâu thuẫn. Cha của Musk là Elon Musk, một kỹ sư người Nam Phi, được mô tả là cực kỳ thông minh nhưng cũng rất phức tạp và gây tranh cãi. Musk từng nói về cha mình bằng những lời rất nặng nề, thậm chí gọi ông là một con người tồi tệ. Trong khi đó, mẹ ông là Madeleine Musk, một người mẫu kiêm chuyên gia dinh dưỡng người Canada, và vừa xinh đẹp vừa cực kỳ mạnh mẽ. Sau này, Madeleine Musk từ trở thành biểu tượng thời trang ở tuổi ngoài 70. Gia đình Musk nhìn từ bên ngoài có vẻ khá thành đạt, nhưng bên trong lại đầy căng thẳng. Cha mẹ Elon ly hôn khi ông còn nhỏ. Sau đó Musk sống với cha một thời gian, quyết định mà chính ông sau này thừa nhận là sai lầm. Tuổi thơ của Elon Musk không giống hình ảnh cậu ấm tỷ phú mà nhiều người tưởng tượng. Ông rất ít bạn, cực kỳ mê sách và gần như sống trong thế giới riêng. Có thời điểm Musk đọc sách nhiều đến mức hết sạch sách ở thư viện trường. Ông đặc biệt ám ảnh với khoa học viễn tưởng, vũ trụ và công nghệ. Những cuốn như The Hitchhiker's Guide to the Galaxy ảnh hưởng rất mạnh tới cách Musk nhìn thế giới sau này. Trong khi những đứa trẻ khác chơi thể thao, Musk ngồi đọc hàng giờ liền như đang cố nuốt cả thế giới vào đầu. Nhưng điều khiến tuổi thơ ông trở nên khắc nghiệt là việc thường xuyên bị bắt nạt. Musk gầy, trầm tính, không giỏi giao tiếp và khác biệt với số đông. Điều đó biến ông thành mục tiêu của những kẻ đầu gấu trong trường. Có lần, ông bị đánh tới bất tỉnh, bị ném xuống cầu thang và phải nhập viện 2 tuần. Bố mẹ ông đã rất tức giận, thậm chí báo cảnh sát nhưng không làm được gì. Cha ông kể rằng có lúc gần như không nhận ra gương mặt con trai sau trận đòn đó. Sau đó Elon Musk được chuyển sang trường học khác. Năm Elon Musk khoảng 10 tuổi, ông lần đầu nhìn thấy một chiếc máy tính Commodore VIC-20. Vào thời điểm đó, máy tính vẫn là thứ cực kỳ xa lạ với đa số gia đình. Nhưng Elon Musk gần như bị nó hút hồn ngay lập tức. Ông không nhìn chiếc máy như món đồ chơi. Ông nhìn nó như một cánh cổng có thể tạo ra cả thế giới mới. Vấn đề là không ai dạy ông lập trình, không khóa học online, không YouTube, không AI hỗ trợ. Chỉ có một cuốn sách hướng dẫn lập trình đi kèm chiếc máy tính. Thông thường, cuốn sách đó được thiết kế để học trong khoảng 6 tháng. Nhưng Elon Musk học hết chỉ trong khoảng 3 ngày. Ông gần như thức trắng, ngồi lì trước màn hình và tự học code từng dòng một. Đó là thời điểm Musk bắt đầu nhận ra máy tính giống như siêu năng lực. Chỉ cần biết lập trình, một đứa trẻ cũng có thể tạo ra thứ chưa từng tồn tại. Và rồi năm 12 tuổi, Elon Musk tự tạo ra trò chơi điện tử đầu tiên của mình. Tên nó là Blaster. Đây là game bắn tàu vũ trụ khá đơn giản, lấy cảm hứng từ những bộ phim khoa học viễn tưởng mà Musk mê từ nhỏ. Người chơi sẽ điều khiển phi thuyền chiến đấu chống lại tàu ngoài hành tinh, mang theo bom hero. Nghe rất Elon Musk. Ngay từ nhỏ, đầu óc ông đã toàn tên lửa, vũ trụ và tận thế công nghệ. Điều thú vị là Musk không giữ trò chơi đó cho riêng mình. Ông gửi mã nguồn của Blaster tới một tạp chí công nghệ tên PCN Office Technology. Và bất ngờ hơn nữa, tạp chí này đã mua lại game với giá khoảng 500 đô la Mỹ. Hãy tưởng tượng điều đó. Một cậu bé 12 tuổi ở Nam Phi của những năm 1980 tự học lập trình, tự tạo game và kiếm tiền từ sản phẩm công nghệ đầu tiên của mình. Trong khi phần lớn trẻ con lúc đó còn chưa biết máy tính hoạt động thế nào. Nhiều người nhìn vào câu chuyện này và nghĩ Elon Musk đúng là thiên tài từ bé. Nhưng điều đáng chú ý hơn không chỉ là thông minh, mà là cách ông bị ám ảnh bởi việc tự tạo ra thứ gì đó. Ngay từ rất sớm, Elon Musk đã không muốn chỉ sử dụng công nghệ, ông muốn xây nó. Và có lẽ khoảnh khắc cậu bé 12 tuổi bán được Blaster cũng là lúc thế giới vô tình chứng kiến chương đầu tiên của một con người sau này sẽ tạo ra PayPal, Tesla, Space và hàng loạt công ty làm thay đổi cả thế giới. Ngay từ khi còn trẻ, Elon Musk đã luôn có cảm giác mình lạc khỏi thế giới xung quanh. Ông không hòa nhập được với môi trường nơi mình lớn lên, không thích văn hóa của tầng lớp Afrikaner, da trắng ở Nam Phi thời đó, không thích cách mọi người nghĩ về tương lai. Và càng lớn, Musk càng cảm thấy quê hương mình giống như là một nơi bóp nghẹt tham vọng. Sau này, ông từng xem Nam Phi khi ấy là vùng đất ác mộng cho những người muốn khởi nghiệp. Trong khi phần lớn mọi người xung quanh chỉ nghĩ tới cuộc sống ổn định, Elon Musk lại bị ám ảnh bởi Internet, công nghệ, vũ trụ và tương lai nhân loại. Ông nhìn về nước Mỹ giống như nhiều người nhìn về miền đất hứa, đặc biệt là thung lũng Silicon. Trong mắt Musk, đó không chỉ là nơi có các công ty công nghệ, mà là nơi tương lai đang được viết ra mỗi ngày. Và thế là năm 17 tuổi, ông quyết định rời Nam Phi, gần như là rời đi mãi mãi. Nhờ mẹ là người Canada, Musk có thể nhập cư sang Canada dễ dàng hơn. Đó là bước đi chiến lược đầu tiên trong cuộc đời ông, bởi mục tiêu thật sự chưa bao giờ là Canada, mà là nước Mỹ. Musk hiểu rất rõ nếu muốn thay đổi thế giới bằng công nghệ, ông phải tới trung tâm của cuộc chơi. Sau vài năm, ông chuyển tiếp sang University of Pennsylvania tại Mỹ.
Và chính ở giai đoạn này, một trong những điều quan trọng nhất bắt đầu hình thành trong đầu Elon Musk. Ông tự hỏi bản thân một câu cực kỳ kỳ lạ: điều gì sẽ tác động lớn nhất tới tương lai nhân loại? Nghe giống câu hỏi của một giáo sư triết học, nhưng Musk thật sự ngồi nghĩ về nó như một bản đồ cuộc đời. Sau đó, ông tự đưa ra danh sách gồm 5 lĩnh vực: Internet, năng lượng bền vững, khám phá vũ trụ, trí tuệ nhân tạo và tái lập trình gen con người. Điều thú vị là đó gần như chính xác những lĩnh vực Musk theo đuổi suốt hàng chục năm sau. Internet trở thành Rip 2 rồi PayPal, năng lượng bền vững trở thành Tesla và SolarCity, khám phá vũ trụ trở thành Space, AI sau này thành Sai và Neuralink. Giống như mọi thứ đã được ông vẽ sơ đồ từ khi còn là sinh viên. Ban đầu, Musk định đi theo con đường nghiên cứu năng lượng bền vững. Sau khi tốt nghiệp, ông đăng ký chương trình tiến sĩ tại Stanford University. Ông muốn nghiên cứu công nghệ lưu trữ năng lượng, thứ mà Musk tin sẽ cực kỳ quan trọng với tương lai xe điện. Nghe rất nghiêm túc, nghe như hành trình của một nhà khoa học, nhưng rồi Internet bùng nổ. Đó là năm 1995, khoảnh khắc mà cả thế giới bắt đầu nhận ra Internet sẽ thay đổi mọi thứ. Và Elon Musk gần như phát hoảng vì sợ mình đến chậm. Ông từng mô tả cảm giác lúc đó giống như đứng nhìn tương lai chạy vụt qua trước mắt. Thì sau 2 ngày tại Stanford, Musk bỏ học. Đúng vậy, 2 ngày người khác mất cả tuổi trẻ để được vào Stanford. Elon Musk mất đúng 48 giờ để rời khỏi nó, bởi ông tin rằng Internet quan trọng hơn tấm bằng tiến sĩ. Sau đó, Musk cố tìm việc tại Netscape, một trong những công ty Internet lớn nhất thời đó. Nhưng chuyện buồn cười là ông quá ngại giao tiếp. Musk kể rằng mình từng đứng lảng vảng ở sảnh công ty, muốn bắt chuyện xin việc, nhưng rồi lại xấu hổ bỏ đi. Nghe khó tin với hình ảnh Elon Musk hiện tại. Nhưng đúng vậy, người đàn ông sau này nói chuyện với tổng thống, CEO toàn cầu và cả thế giới. Từng là chàng trai mọt công nghệ, đứng im trong sảnh công ty vì không dám mở lời. Cuối cùng, sau màn xin việc thất bại đó, Musk quyết định nếu không ai thuê mình thì tự mở công ty luôn. Và thế là ông cùng em trai Kimbal Musk thành lập Rip 2. Đó gần giống phiên bản sơ khai của Google Maps kết hợp Yelp. Ý tưởng của họ là giúp doanh nghiệp xuất hiện trên danh bạ Internet, một khái niệm cực mới vào những năm 1990. Nhưng vấn đề là thời điểm đó, đa số doanh nghiệp còn chưa tin Internet có ích. Nhiều người thậm chí cho rằng quảng cáo online là thứ ngớ ngẩn. Hai anh em Musk gần như không có tiền. Họ ngủ luôn tại văn phòng, tắm nhờ ở trung tâm Immersia. Ban ngày đi thuyết phục khách hàng, ban đêm Musk ngồi code hàng giờ liền. Đó không phải cuộc sống startup hào nhoáng kiểu phim hiện nay, mà giống hai kẻ liều mạng cược tất cả vào một thứ chưa ai hiểu rõ. Và rồi, Internet bùng nổ thật. Rip 2 bắt đầu có khách hàng. Công ty phát triển nhanh chóng. Năm 1999, Compaq mua lại Rip 2 với giá hơn 300 triệu USD. Elon Musk nhận khoảng 22 triệu USD khi mới ngoài 20 tuổi. Đây là thời điểm mà rất nhiều triệu phú .com bắt đầu nghỉ ngơi, mua biệt thự, đầu tư nhẹ nhàng và tận hưởng cuộc sống. Nhưng Elon Musk lại chuẩn bị bước vào giai đoạn điên rồ nhất cuộc đời mình. Sau khi bán Rip 2, Elon Musk có khoảng 22 triệu USD trong tay, một số tiền đủ để nghỉ hưu rất sớm. Nhưng Musk gần như không hề có ý định sống an toàn. Ông nhìn Internet và nghĩ đây mới chỉ là bắt đầu. Thời điểm cuối thập niên 1990, ngành ngân hàng vẫn cực kỳ cũ kỹ, chuyển tiền chậm, dịch vụ online gần như chưa tồn tại. Đa số người còn sợ nhập số thẻ tín dụng lên mạng. Nhưng Elon Musk lại muốn làm thứ táo bạo hơn rất nhiều, xây dựng một ngân hàng hoàn toàn trên Internet. Và ông đặt tên nó là X.com. Đúng vậy, chữ X huyền thoại bắt đầu từ đây. X.com không chỉ là startup tài chính, Musk muốn biến nó thành siêu ứng dụng tài chính từ rất lâu trước khi khái niệm này phổ biến. Ông muốn người dùng có thể chuyển tiền, gửi tiết kiệm, thanh toán và quản lý tài chính hoàn toàn online. Ngày nay nghe bình thường, nhưng vào năm 1999, ý tưởng này gần như giống khoa học viễn tưởng. Vấn đề là Musk không phải người duy nhất nghĩ tới chuyện đó. Ngay cùng tòa nhà, có một startup khác tên Confinity do Peter Thiel và Mark Leptin sáng lập. Họ cũng phát triển dịch vụ chuyển tiền online. Và rồi, một cuộc chiến công nghệ cực kỳ khốc liệt bắt đầu. Hai công ty đốt tiền để giành khách hàng, cạnh tranh tới mức gần như ăn thua sống còn. Cuối cùng, cả hai nhận ra thay vì giết nhau, tốt hơn là hợp nhất. Và từ vụ sáp nhập đó, PayPal ra đời. Đây là nơi Elon Musk bước vào một trong những drama lớn nhất sự nghiệp. PayPal phát triển cực nhanh, nhưng bên trong công ty mâu thuẫn cũng tăng cực mạnh. Musk nổi tiếng là người cực kỳ khó tính. Ông làm việc như cái máy, đòi hỏi tốc độ khủng khiếp, muốn kiểm soát gần như mọi thứ. Một số người xem ông là thiên tài, một số khác thấy ông quá cực đoan. Rồi tới năm 2000, mọi thứ bùng nổ. Trong lúc Elon Musk đi nghỉ trăng mật với người vợ đầu Justin Musk, một nhóm lãnh đạo trong PayPal quyết định đảo chính. Họ thay Musk khỏi ghế CEO. Nghe như phim Hollywood, nhưng nó thật sự xảy ra. Một trong những người sáng lập công ty bị chính công ty của mình loại khỏi vị trí lãnh đạo. Với nhiều người, đó sẽ là cú sốc chấm hết. Nhưng Musk vẫn ở lại với PayPal trong vai trò cổ đông lớn. Và rồi năm 2002, eBay mua lại PayPal với giá khoảng 1,5 tỷ USD. Elon Musk bỏ túi khoảng 180 triệu USD. Lúc này, ông chính thức trở thành siêu triệu phú. Và đây mới là đoạn khiến cả thế giới nghĩ Elon Musk thật sự điên rồi.
thứ xảy ra tiếp theo không còn là câu chuyện của một triệu phú công nghệ nữa, mà là hành trình của một con người muốn thay đổi tương lai nhân loại bằng những ý tưởng bị xem là điên rồ nhất thời đại. Và chính những canh bạc đó, một là trắng tay, hai là thay đổi nhân loại. Hành trình này đã biến Elon Musk thành người giàu nhất thế giới và có sức ảnh hưởng. Như thế nào? Hãy like, đăng ký và bật thông báo để cùng chứng kiến những câu chuyện điên rồ này nhé.